được rồi, nghe tôi nói đây. Thế giới con người là một thảm họa. Cuộc sống dưới đáy biển của chúng ta tuyệt vời hơn bất cứ thứ gì mà bọn họ có trên đó. Khi đang say trong một giấc mơ lạ, cô quên ngay những ngày đã qua. Cô hay luôn mơ được sống trên cạn, mà luôn luôn là ý không hay. Xem nơi đây giữa biển quanh mình đi, nơi tận cùng đại dương xanh này. Sinh vật tuyệt vời vây quanh vui đùa, cô mong hơn gì nữa hơi người. Dưới không gian này, đáy sâu đại dương, đã hay hơn nhiều rồi, quá ư là tuyệt vời, đắn đo làm chi. Phía trên kia họ làm việc cả đời, ban mặt cho đất, ban lưng cho trời. Chúng ta bơi lội này vui đùa chơi suốt ngày, dưới sâu biển khơi.